Thôi được, mình sẽ kể thiệt tình vì sao mình lại ở Việt Nam. Vì thật ra chuyện này chưa bao giờ nằm trong kế hoạch cả. Hoàn toàn không. Trước khi qua Việt Nam, mình sống ở Trung Quốc gần 2 năm, ở Tô Châu gần Thượng Hải. Đi tàu cao tốc khoảng 40 phút thôi. Mình học đại học ở đó. Và một ngày của mình khá là kín lịch. Buổi sáng đến trưa thì học, lên lớp nghe giảng đủ thứ hết. Còn buổi chiều thì là một cuộc sống hoàn toàn khác. Lúc đó mình có làm thêm mà làm đủ thứ nghề luôn. Giờ nhớ lại tự mình cũng thấy ngạc nhiên. Mình từng đóng vai nhạc công giả. Để giải thích cách nó hoạt động, người ta thuê mình, một người nước ngoài, đứng trên sân khấu với cây đàn guitar hoặc trống hoặc piano, giả vờ như đang chơi nhạc. Nhưng âm thanh thực ra phát ra từ loa, nhạc thu sẵn. Người ta làm vậy ở đám cưới, sự kiện công ty, khách sạn có chương trình gì đó. Trả tiền cũng ổn, nhất là nếu sự kiện lớn, kiểu đám cưới nhà giàu hay khai trương cái gì đó. Mình nhớ có lần đứng cầm dùi trống, giả vờ đánh trống, mà nhịp thì chật lất luôn, nhưng chẳng ai để ý lắm. Quan trọng là có người nước ngoài đứng đó chơi nhạc, tạo không khí thôi. Mình còn từng quay quảng cáo cho Amazon nữa. Cái này cũng là một câu chuyện riêng. Đến phòng quay, người ta đưa cho mình một sản phẩm nào đó, rồi mình phải làm như mình vừa mua được món đó và sướng lắm. Quảng cáo nệm, đèn, tivi, có lần còn quảng cáo máy xay đa năng trong bếp. Đứng đó cười với máy quay, làm như mê mẩn chất lượng cái nệm đó lắm. Trả tiền theo ngày quay, không nhiều lắm nhưng đều, miễn là mình lọt được vào mấy buổi casting đó. Và mình cũng dạy tiếng Anh nữa, chủ yếu là dạy kèm riêng, thỉnh thoảng có vài nhóm nhỏ. Nhưng tất cả mấy chuyện này đều có một vấn đề lớn. Công việc hoàn toàn là bất hợp pháp. Mình có visa du học sinh, không phải visa lao động. Nếu bị bắt thì trục xuất, hoặc phạt tiền khủng khiếp, hoặc thậm chí bị đưa vào danh sách đen, không cho quay lại Trung Quốc nữa. Nên mình làm thêm kiểu cẩn thận, từng chút một, và lúc nào cũng thấy sợ nếu nói thiệt. Mỗi lần đi quay hay đi diễn là trong lòng hơi căng thẳng, không biết có bị ai chặn đường hỏi giấy tờ không. Mình sống trong cái cảm giác căng thẳng đó khá lâu, mà trong đầu lúc đó vẫn nghĩ, thôi, mình hiểu hệ thống này rồi, hiểu cách châu Á vận hành nói chung, hiểu cái tôn ti trật tự đó, văn hóa đó. Qua Việt Nam chắc cũng tương tự thôi, chỉ là nước khác nhưng logic giống nhau, không hề giống, không giống tí nào luôn. Thôi kể tiếp. Lần đầu tiên tụi mình qua Việt Nam là mình với bạn gái quyết định bay đi nghỉ vài tuần. Chỉ là một chuyến đi chơi thôi, không có dự định gì nghiêm túc cả. Tụi mình cân nhắc vài nước, cuối cùng chọn Việt Nam, nghe nói đẹp, rẻ, lại bay gần. Tụi mình đi mấy chỗ nổi tiếng nhất, bắt đầu từ Nha Trang, biển, bãi cát, đủ hết. Có ra đảo gần đó, bơi, lặn, chút đỉnh. Sau đó qua Đà Nẵng, cũng thích lắm, không khí hoàn toàn khác, yên bình hơn. Tất nhiên, ghé Sài Gòn ở cuối chuyến, nhịp sống hoàn toàn khác luôn, thành phố lớn, ồn ào, xe cộ điên cuồng. Và trong lúc tụi mình đang đi chơi, tận hưởng kỳ nghỉ thì dịch Covid bắt đầu. Đúng cái dịch sau này làm đảo lộn cả thế giới luôn đó. Lúc đầu chẳng ai hiểu rõ mức độ nghiêm trọng. Tụi mình vẫn tiếp tục đi chơi, nghĩ chắc chỉ là một đợt dịch gì đó thôi, bình thường mà. Nhưng rồi tin tức cứ dồn dập đến, và đến một lúc Trung Quốc gửi thư cho tụi mình. Nói thẳng luôn, nếu quay về bây giờ, họ sẽ hủy visa du học sinh của tụi mình. Hủy luôn học bổng. Tức là quay về thì tự chịu rủi ro, mà tốt nhất là đừng quay về lúc này. Lúc đó tụi mình ngồi trong phòng khách sạn, nhìn nhau không nói gì. Tụi mình nghĩ, sao cái đất nước mà mình từng coi như quê hương thứ hai lại đối xử với mình kiểu này? Tụi mình sống ở đó, học ở đó, đầu tư cả cuộc sống vào đó mà. Vậy mà đùng một cái, gần như đóng cửa luôn. Tụi mình quyết định chờ, nghĩ là chắc 1-2 tuần thôi, kiểu cảm cúm gì đó mới thôi, rồi sẽ ổn lại và có thể quay về bình thường. Vậy mà 6 năm trôi qua, thiệt sự là 6 năm luôn. Tụi mình quyết định ở lại Nha Trang một thời gian vì dù sao cũng đang ở đó rồi. Lúc đó tụi mình có mang theo tiền mặt vì đi nghỉ mà, mang dư một ít, đủ sống thoải mái vài tháng nếu chi tiêu cẩn thận. Thuê một phòng khách sạn khá đẹp, có dọn phòng mỗi ngày, có ăn sáng, tất cả chỉ 3 triệu đồng một tháng, lúc đó thiệt sự rẻ luôn.
Ra biển đi bộ 5 phút là tới, sáng nào cũng có thể ra tắm biển. Lúc đó khách du lịch gần như không được vào nước nữa, biên giới đóng cửa nên giá phòng giảm mạnh, khách sạn vắng tanh. Có khách là mừng rồi. Tụi mình cũng hơi vui vì mọi thứ rẻ vậy, dù bản thân thời điểm đó khá là rùng rợn. Biển bị chính quyền đóng cửa mấy tuần, không được tắm, có tuần tra đi dọc bờ biển, nhà hàng mở cửa thất thường. Cả thành phố như đấng I am. Ban đêm cảm giác lạ lắm, bình thường thành phố biển sống về đêm, có nhạc, người ta đi dạo, mà lúc đó I am ắng gần như tuyệt đối, ít người qua lại. Cửa hàng đóng hết, khác hẳn so với những ngày đầu tụi mình mới đến đây. Rồi một hôm có một người bạn của mình đã sống ở Việt Nam từ trước, nhắn, ê, sao mày ngồi không vậy? Mày cũng có thể làm thêm ở đây mà, giống như bên Trung Quốc thôi, mà ở đây dễ hơn nhiều. Lúc đó tụi mình cũng sắp hết học kỳ cuối ở trường, bạn gái mình chuẩn bị lấy bằng, báo về luận văn online, nên tụi mình cũng không còn quan trọng việc có quay về Trung Quốc hay không, vì giấy tờ cần thiết vẫn đang được xử lý, bằng vẫn lấy được. Chỉ còn lại mấy món đồ linh tinh ở bên đó thôi, rồi sau đó thẻ ngân hàng của tụi mình cũng bị khóa luôn. Cảm ơn Trung Quốc nhiều nha. Tức là tiền còn lại bên đó giờ khó lấy ra được, và chuyện này coi như giải quyết luôn câu hỏi có cần quay về vội không, khi mà tài khoản cũng chẳng dùng được bình thường. Tụi mình quyết định thôi, làm thêm ở đây một thời gian cho qua giai đoạn này, rồi tính tiếp sẽ quay về sau, chờ thêm nữa. Cuối cùng không quay về luôn. Và cứ thế, không để ý, tụi mình quen dần với Việt Nam, bén rễ luôn, đến mức không còn muốn quay về nữa. Ý nghĩ về việc trở lại Trung Quốc dần trở nên xa vời, không còn cần thiết nữa. Người ở đây cởi mở lắm, lúc nào cũng cười, bất kể chuyện gì. Đôi khi cái đó làm mình hơi khó chịu, nếu nói thiệt nghe có vẻ kỳ vậy đó. Vì có lúc đi đường không biết đi đâu, hỏi ai đó trên đường, ê làm ơn chỉ mình đường này đi đâu, hoặc đơn giản là chỉ giúp mình con đường này ở đâu vậy. Mà thay vì trả lời thì người ta cười thẳng vào mặt mình, ha ha ha, tụi tôi không giúp được đâu, rồi quay đi làm việc khác. Mình đứng đó hơi ngơ ngác, không biết nên giận hay nên cười theo luôn. Nhưng nói thiệt, cái đó chỉ là chuyện nhỏ xíu so với những gì mình thích ở đây. Chuyện nhỏ vậy thôi, nhanh quên lắm. Sự khác biệt giữa Trung Quốc và Việt Nam đối với mình thiệt sự lớn, và nó thể hiện ở hầu như mọi thứ, từng bước một trong thời gian đầu. Trung Quốc phát triển công nghệ dữ lắm, ở đó chỗ nào cũng có QR code, thanh toán qua app, mọi thứ số hóa tới mức tối đa, bà cụ bán hàng ngoài chợ cũng nhận tiền qua WeChat. Còn khi tụi mình mới qua Việt Nam lần đầu, ở đây gần như chẳng có QR code nào hết. May ra có vài chỗ lớn mới bắt đầu có chuyển khoản ngân hàng cơ bản thôi. Đa số là xài tiền mặt. Nhưng sau đó chỉ vài năm thôi, Momo xuất hiện, Zalo Pay cũng có, và mình nhìn thấy tận mắt cả đất nước bắt kịp dần. Thiệt sự thú vị khi đứng nhìn công nghệ lan rộng ngay trước mắt chỉ trong vài năm như vậy. Và điều làm mình ấn tượng, Việt Nam bắt đầu đuổi kịp rất nhanh mọi thứ tụi mình thích ở Trung Quốc. Xe máy điện xuất hiện hàng loạt, ô tô điện cũng bắt đầu chạy trên đường. Mình nhìn cảnh đó và nghĩ, chà, chắc chẳng mấy chốc sẽ giống bên đó luôn về mặt công nghệ và tiện nghi. Nhưng có một thứ mà Việt Nam có sẵn ngay từ đầu, và ở khoản này thì Việt Nam không phải đuổi kịp Trung Quốc mà ngược lại, vượt trước luôn. Ở Trung Quốc thì sao? YouTube không vào được, Google cũng không bình thường được. Facebook, Instagram toàn bộ bị chặn hết, phải xài VPN, mà VPN thì lúc được lúc không, có khi chính quyền chặn luôn cả tuần chỉ vì họ muốn vậy. 2 năm mình sống với cái VPN đó, lúc nào cũng lag, lúc nào cũng rớt đúng vào lúc cần nhất. Rồi qua tới Việt Nam mình kiểu, ở đây mở YouTube lên là vào được luôn. Đơn giản vậy đó, không cần làm trò gì hết. Google chạy bình thường, Instagram, Facebook vào được ngay từ lần đầu. Cái này làm mình vui thiệt sự, kiểu nhẹ cả người, cuối cùng không phải lo nghĩ hôm nay VPN có chạy hay không nữa. À mà ở đây mình tìm lại được niềm đam mê đá banh, mình thích từ nhỏ rồi, thỉnh thoảng vẫn chơi. Bắt đầu rủ mấy anh em địa phương đá chung, qua quen biết trước, rồi vòng tròn bạn bè cứ rộng dần. Có lúc mình trở thành đội trưởng, đá chủ yếu với người Việt, phần lớn đội hình là dân địa phương luôn. Tập vài lần một tuần, thỉnh thoảng có giải nhỏ giữa các đội từ những khu khác nhau.
Cái này hóa ra là một cách rất hay để hòa nhập vào cuộc sống ở đây. Kết bạn thiệt sự không phải kiểu quen biết du lịch, mà là quan hệ bạn bè thực sự với những người sống lâu dài ở đây. Mình cũng xin được việc dạy tiếng Anh ở đây khá nhanh, có visa lao động rồi thẻ tạm trú 2 năm luôn. Từ đó cứ 2 năm gia hạn lại mà không gặp vấn đề gì lớn. Và ở khoản này mình thiệt sự thích hơn so với Trung Quốc, dễ hơn hẳn. Chuyện visa ở đây là cả một câu chuyện khác hoàn toàn. Ở Trung Quốc, xin visa giáo viên gần như là nhiệm vụ bất khả thi nếu mày không phải người Anh, không phải người bản xứ của một số quốc tịch nhất định. Nó hoạt động kiểu vậy đó, rất nghiêm ngặt. Còn ở Việt Nam, nếu có đủ giấy tờ cần thiết, vài bài test, chứng chỉ, thư giới thiệu từ trung tâm tiếng Anh từng làm, xác nhận là dạy tốt, dạy có chất lượng, thì thiệt sự không gặp vấn đề lớn để có visa và giấy phép lao động. Mình cũng được giúp nhiều nhờ việc từng làm chính thức ở một trung tâm tiếng Anh bên Trung Quốc một thời gian, có xác nhận bằng văn bản từ họ, đánh giá tốt. Nhờ vậy mà xin việc ở trung tâm bên Việt Nam dễ hơn nhiều, vì họ có cái để dựa vào khi làm giấy tờ. Mình còn tìm được chỗ chơi bida gần nhà, thỉnh thoảng chơi với bạn bè vào buổi tối. Club đêm cũng có. Nói chung những thứ cần thiết cho cuộc sống xã hội bình thường của một người trẻ tuổi dần dần cũng tìm thấy ở đây, không phải ngay lập tức, nhưng theo thời gian thì có. Mình cũng muốn nói riêng về mấy quán net. Ở Trung Quốc mình gần như không tìm thấy loại này, dù vẫn có tồn tại, chỉ là đắt hơn nhiều. Còn ở đây thì rẻ hơn, mà không khí cũng đã hơn nhiều. Thậm chí có thể ăn uống ngay trong quán, gọi đồ mà không cần rời máy tính. Mình bắt đầu chơi game lại sau khoảng 10 năm. Lần cuối chơi nghiêm túc kiểu này là hồi còn ở Ukraine. Lâu lắm rồi, với bạn bè hồi cấp 3 hay đại học. Nói chung mỗi ngày của mình ở đây khá kín lịch. Khi thì đi tập đá banh hoặc có trận đấu, khi thì ghé chơi bida thư giãn với bạn bè buổi tối, khi thì đi dạo công viên, khi thì ghé quán bar ngồi chút. Công việc thường chiếm buổi sáng và một phần ban ngày. Mình dạy học rồi còn thời gian dành cho mấy chuyện còn lại. Và chính cái nhịp sống này làm mình yêu Việt Nam nếu nói thiệt. Ở đây mọi thứ diễn ra nhanh, nhẹ nhàng và quan trọng nhất không ai làm phiền đầu óc mình vì những chuyện nhỏ nhặt. Vì ở Trung Quốc chuyện này hoàn toàn khác. Cấp trên ở đó đúng là một chủ đề nhức đầu riêng, tệ hơn nhiều so với ở đây nếu so sánh thiệt lòng. Ở đó người ta không thích nghe nhân viên lắm, kể cả khi mày có đề xuất cụ thể để làm tốt hơn, kể cả khi mày đã chứng minh trên thực tế là cách của mày hiệu quả hơn, họ vẫn cứ khăng khăng theo ý họ, làm như tụi tao nói ban đầu, chứ không phải theo cách thực tế tốt hơn. Cái này làm mình khó chịu lắm nếu nói thiệt, căng thẳng hoài. Và nói chung họ khắt khe hơn trong cách đối xử, có thể bị quát mắng vô cớ chỉ vì sếp đang không vui thôi. Tăng lương cũng không mặn mà lắm dù mày cố gắng cỡ nào. Đây là trải nghiệm cá nhân của mình thôi nha. Không biết người khác thế nào, có thể có người may mắn gặp sếp tốt hơn. Ở đây thì dễ chịu hơn rõ rệt. Người ta lắng nghe những gì mình nói, những đề xuất gì đó. Nếu cấp trên không hài lòng chuyện gì, họ nói thẳng luôn, không vòng vo. Làm tốt thì khen, chưa tốt thì nói chưa tốt. Nhưng họ nói thẳng và nói ngay, chứ không dồn nén bực bội rồi bùng nổ bất ngờ. Nói chung mọi chuyện diễn ra như vậy đó. Mình không hề có kế hoạch ở lại đây lâu dài. Thiệt sự không có kế hoạch gì như vậy hết. Tụi mình chỉ đi nghỉ 2 tuần theo lịch trình du lịch bình thường như hàng triệu người khác trước đó thôi. Vậy mà cuối cùng có thể nói chính Trung Quốc đã tự đẩy mình qua đây. Bằng cái thư hủy visa đó, thẻ ngân hàng bị khóa, đủ thứ áp lực đó. Và giờ mình cũng không biết nữa nếu nói thiệt, nên buồn vì chuyện đã xảy ra vậy, hay nên cảm ơn cái giai đoạn kỳ lạ đó, cái Covid đã đảo lộn mọi thứ. Vì nếu không có chuyện đó, chắc mình vẫn đang dạy tiếng Anh chui ở Trung Quốc, vẫn sợ bị kiểm tra suốt, vẫn đóng vai nhạc công giả ở đám cưới người ta. Còn bây giờ thì mình đã sống ở đây bao nhiêu năm rồi và nói chung khá hài lòng với cách mọi chuyện diễn ra, dù ban đầu đây hoàn toàn không phải là lựa chọn của mình. Các bạn ơi, có ai trong số các bạn từng có câu chuyện tương tự không? Một chuyến đi nghỉ tình cờ hay một cuộc khủng hoảng nào đó đã thay đổi hoàn toàn cuộc sống và khiến bạn ở lại một đất nước khác? Chia sẻ câu chuyện của các bạn dưới phần bình luận nha. Mình tò mò lắm luôn đó.
Và đừng quên nhấn theo dõi kênh, sắp tới còn nhiều câu chuyện thiệt về châu Á nữa đó.